Bạn có bao giờ tự hỏi, chỉ cần thắp một nén hương mỗi tối và niệm một câu đơn giản, cuộc sống của bạn sẽ thay đổi ra sao? Chào các bạn, đến với kênh Giác Ngộ Đường. Bạn đã từng nghe nói đến những lời cầu nguyện linh ứng như phép màu chưa? Hôm nay, mình sẽ chia sẻ bí mật từ một cậu bé nhỏ tuổi tụng kinh cho đến những bài học sâu sắc của các vĩ nhân như Nelson Mandela hay Đức Đạt Lai Lạt Ma. Chỉ với một câu niệm mỗi tối khi thắp nhang, bạn có thể tìm thấy bình an giữa dòng đời hối hả của năm 2025. Xem hết video để khám phá nhé! Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn. Mình rất mong chờ. Khi ánh hoàng hôn dần tắt, màn đêm phủ xuống, khoảnh khắc thắp một nén hương trước bàn thờ hay góc nhỏ yên tĩnh trong nhà dường như trở thành thời điểm đặc biệt để lòng người tìm về sự bình yên. Khói hương lượn lờ bay lên, mang theo những lời nguyện, những câu niệm, không chỉ là âm thanh mà còn là sợi dây kết nối giữa tâm hồn và điều kỳ diệu của cuộc sống. Đã bao giờ tự hỏi, điều gì khiến một lời cầu nguyện trở nên linh ứng, một mong ước chạm đến sự an lành? Qua những câu chuyện giản dị từ một cậu bé bước vào con đường Phật Pháp, kết hợp với những trải nghiệm đời thường và bài học từ các nhân vật nổi tiếng, ai cũng có thể tìm thấy câu trả lời gần gũi, dễ áp dụng ngay hôm nay, giữa nhịp sống hối hả của năm 2025. Hãy tưởng tượng một cậu bé 11 tuổi, vào đúng đêm giao thừa, thời khắc mọi người đang quây quần bên mâm cỗ, tiếng cười nói rộn ràng, lại nhận lời đến tụng kinh cho một đám tang. Một bà cụ trong xóm qua đời ngay đêm thiêng liêng ấy. Gia đình bối rối vì không chùa nào cử thầy đến, ai nấy đều bận đón Tết. Người làng nhớ đến cậu bé nhỏ tuổi từng được nghe là biết tụng kinh. Với đôi tay còn non nớt, cậu đứng ra lo trọn vẹn một đám tang, từ nhập liệm đến khi hạ huyệt. Không chút do dự, không nghĩ đến tuổi tác, chỉ bằng tấm lòng trong sáng, cậu mang lại sự an ủi cho những người ở lại. Điều kỳ diệu không phải phép màu từ trên cao, mà là sức mạnh của sự chân thành, thứ mà ai cũng có thể tìm thấy trong lòng mình. Nghĩ mà xem, nếu một đứa trẻ 11 tuổi làm được điều đó, thì mỗi tối chỉ cần thắp một nén hương, gửi gắm một lời nguyện đơn sơ, ai cũng có thể tạo nên sự khác biệt cho chính mình và người xung quanh. Lại có một câu chuyện khác, khi cậu bé ấy mới 7 tuổi. Lúc đó, cậu gia nhập một đoàn Phật tử không thuộc chùa nào, chuyên đến tụng kinh cho các đám tang. Họ mang theo áo tràng, chuông mõ và những lời kinh để siêu độ. Có hôm, người lớn bận việc, cậu bé nhỏ tuổi được đẩy lên làm chủ lễ. Chỉ cao đến lưng quần người lớn, giọng nói còn non nớt, vậy mà cậu dẫn dắt cả đoàn tụng kinh vang vọng, khiến người nghe ngỡ ngàng. Một đứa trẻ 7 tuổi chưa hiểu hết thế sự, nhưng bằng lòng tin và sự chân thành, đã làm được điều mà nhiều người trưởng thành còn ngại ngần. Điều này nhắc nhở rằng, không cần phải là người xuất gia hay có địa vị cao, chỉ cần lòng hướng thiện, ai cũng có thể gieo duyên lành trong cuộc đời. Chẳng hạn, ở một khu chợ nhỏ tại Sài Gòn, một bà cụ bán rau mỗi tối đều niệm Phật trước khi đi ngủ. Chẳng cần chùa to hay lễ lớn, chỉ mong một ngày bình an. Lòng chân thành ấy chẳng khác gì cậu bé năm nào. Một trải nghiệm khác, đầy cảm hứng, xảy ra khi cậu bé 9 tuổi. Lần ấy, đoàn được mời tụng kinh cho một ông cụ từng làm tài xế xe đò, bị liệt nửa người nhiều năm, nằm mãi không qua khỏi. Gia đình không biết làm sao khi ông cụ kéo dài trong khổ đau. Không ai rảnh, cả đoàn giao phó cho cậu bé. Với cuốn kinh Kim Cang dài và khó, cậu chỉ tụng được nửa cuốn, rồi gấp lại thành tâm khấn. Con không biết tụng gì hơn, nhưng xin cho ông cụ này được ra đi nhẹ nhàng, vì ông khổ quá rồi. Lời khấn đơn sơ, không hoa mỹ, chỉ là tâm nguyện của một đứa trẻ. Vậy mà sáng hôm sau, gia đình báo tin ông cụ đã ra đi thanh thản vào 11 giờ trưa, trước cả giờ tụng tiếp theo. Điều gì khiến lời khấn ấy linh ứng? Chính là sự chân thành không toan tính, thứ mà mỗi tối khi thắp nhang, ai cũng có thể thực hành. Hãy liên hệ với một ví dụ hiện đại. Tỷ phú Elon Musk, người nổi tiếng với tham vọng chinh phục sao Hỏa. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2024, ông chia sẻ rằng, giữa áp lực công việc, ông đôi khi dừng lại để suy ngẫm về ý nghĩa cuộc sống. Dù không theo đạo Phật, hành động ấy giống như cách cậu bé 9 tuổi lắng lòng khấn nguyện. Nếu một người bận rộn như Musk còn tìm được khoảnh khắc tĩnh lặng, thì tại sao không thử mỗi tối thắp một nén hương, niệm một câu đơn giản để tìm lại bình an? Đó là nguyện cho con sống một ngày từ bi, không sân hận. Câu niệm ngắn gọn nhưng chứa đựng sức mạnh lớn lao, như lòng từ bi mà Đức Đạt Lai Lạt Ma luôn nhấn mạnh.
Trong một buổi nói chuyện tại Ấn Độ năm 2024, Ngài nói, từ bi là chìa khóa để chữa lành thế giới và nó bắt đầu từ từng người. Phật Pháp không nằm ở việc tụng bao nhiêu kinh, làm bao nhiêu lễ, mà ở cách sống, cách nghĩ, cách hướng lòng mình đến điều thiện. Trong cuộc sống hôm nay, khi gặp một người khó khăn, như một người bán vé số bên đường hay một người thân đang giận dữ, thay vì quay đi, hãy thử dừng lại, lắng nghe và chia sẻ một hành động nhỏ như đưa một chai nước hay một lời nói tử tế. Đó chính là tinh thần Bồ Tát, đơn giản mà ai cũng làm được. Ví dụ, năm 2023, Oprah Winfrey đã quyên góp hàng triệu đô la giúp nạn nhân bão lụt ở Hawaii. Bà không cần ai biết, chỉ lặng lẽ hành động, đúng tinh thần Phật Pháp khuyến khích. Gần gũi hơn, tại một con hẻm ở Hà Nội, một anh shipper nhặt được ví tiền, chạy hàng cây số trả lại cho khách dù trời mưa tầm tã. Anh cười, mất đồ buồn lắm, mình giúp được là vui rồi. Đó là cách Phật Pháp sống động trong đời thường, không cần chùa chiền hay lễ nghi. Phật Pháp còn dạy rằng mỗi người có 6 căn, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, tiếp xúc với 6 trần sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp, sinh ra 6 thức. Khi mắt thấy hoa đẹp, tai nghe tiếng gió hay mũi ngửi mùi hương, tâm liền phân biệt, thích hay không thích. Từ đó, tham, sân, si khởi sinh, kéo theo một 18 phiền não như chuỗi hạt mộc 8 người ta thường đeo. Nhưng chuỗi hạt ấy không chỉ để đếm, mà để nhắc nhở giữ tâm an định. Nếu không có chuỗi, cứ thong thả niệm A-di-đà Phật, từng bước chân, không cần vội vã. Như một ông lão ở Huế, mỗi chiều đạp xe quanh làng vừa đạp vừa niệm Phật, chẳng cần chùa lớn, lòng vẫn nhẹ nhàng. Hay như thiền sư Ajahn Chah từng nói, tâm như nước, để yên nó sẽ trong. Ông dạy rằng chỉ cần ngồi yên, hít thở ai cũng tìm thấy tĩnh lặng, dù giữa phố xá hay rừng sâu. Vậy mỗi tối thắp nhang nên cầu gì? Không cần cầu giàu sang, không cần cầu danh vọng, chỉ cần cầu cho tâm sáng, lòng nhẹ. Hãy niệm, nguyện cho con sống một ngày từ bi, không sân hận. Lời niệm ấy đơn giản, nhưng nếu thực hành đều đặn, mọi điều tốt lành sẽ tự nhiên đến. Như câu chuyện ông cụ liệt giường, chỉ một lời khấn chân thành đã giúp ông ra đi thanh thản. Hay giữa năm 2025, khi thế giới đối mặt với khủng hoảng năng lượng, khi bão lụt tràn lan ở Việt Nam do biến đổi khí hậu, một lời niệm trước bàn thờ có thể là liều thuốc cho tâm hồn. Hãy nghĩ đến Nelson Mandela, người ngồi tù 27 năm mà vẫn tha thứ kẻ áp bức. Ông từng nói, hận thù giống như uống thuốc độc mà mong kẻ thù chết. Lời ấy rất gần với Phật Pháp, buông sân hận, lòng sẽ an. Làm sao để lời niệm linh ứng? Đáp án nằm ở sự tỉnh giác và hành động. Nếu cầu gia đình bình an, hãy bỏ qua một lời cãi vã nhỏ trong nhà. Nếu cầu sức khỏe, thử nhai chậm một bữa cơm thay vì ăn vội. Như Bill Gates chia sẻ năm 2023, tôi học sống chậm lại sau hàng thập kỷ chạy đua. Dù không theo đạo Phật, ông vô tình thực hành điều mà thiền sư Thích Nhất Hạnh dạy. Hiện tại là món quà duy nhất chúng ta có. Trong nhịp sống 2025, khi AI thay đổi cách làm việc, khi thiên nhiên đòi hỏi sự tỉnh thức, niệm nguyện cho con sống một ngày từ bi, không sân hận, mỗi tối có thể là cách đơn giản để tìm lại chính mình. Linh ứng không đến từ bên ngoài, mà từ trong tâm. Mỗi tối, khi khói hương bay lên, chỉ cần vài phút lắng lòng, niệm câu ấy, cuộc sống sẽ chuyển hóa. Ai cũng làm được. Từ cậu bé 7 tuổi tụng kinh bằng cả tấm lòng, đến người bận rộn giữa đời thường. Hãy thử tưởng tượng, nếu một bà cụ bán rau ở chợ Đà Nẵng có thể niệm Phật mỗi tối để lòng thanh thản, nếu những vĩ nhân như Mandela hay Đức Đạt Lai Lạt Ma tìm thấy sức mạnh từ bi, thì ai cũng có thể tạo phép màu từ trái tim. Chỉ cần bắt đầu, điều kỳ diệu sẽ hiện hữu như ánh trăng vẫn rơi dù trời giông bão. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Giác Ngộ Đường hôm nay. Mỗi tối, khi khói hương bay lên, hãy thử niệm, nguyện cho con sống một ngày từ bi, không sân hận. Điều kỳ diệu sẽ đến từ chính tâm bạn. Đừng quên để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận, nhấn chuông để không bỏ lỡ video mới và cùng nhau lan tỏa năng lượng tích cực trên hành trình giác ngộ này nhé. Hẹn gặp lại!